Đây là một bộ phim hấp dẫn, một bộ phim hồi hộp với cái kết bất ngờ. CGC trên show của năm bị đảo ngược, nó cũng mượn ý tưởng từ bộ phim này, bởi vì tôi đã không nhìn thấy bạn không bao giờ biết sự thật là gì. Có một cuộc tấn công khủng bố khủng khiếp. Vụ nổ lớn khiến nhiều người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương. Vụ tấn công khủng bố chưa từng có như vậy đã gây hoang mang cho người dân. Để xoa dịu người dân, cảnh sát đã sớm đưa ra kết quả điều tra. Họ đã tìm thấy nguyên nhân vụ nổ. Nguyên nhân là do một chiếc xe tải đậu gần tòa nhà. Xe tải chở hàng chục cây ghi bom xi4 phát nổ, phá hủy toàn bộ đường phố gần tòa nhà. Chủ xe, Dean, cũng thiệt mạng trong vụ nổ. Đã vượt qua quá trình kiểm tra thông tin lý lịch của chủ xe. Cảnh sát tìm thấy những người bị ảnh hưởng bởi vụ nổ lần này tình cờ có một tòa nhà văn phòng cho cơ quan thuế. Cơ quan công an xác định đó là Dean, chủ xe tải. Anh ấy đã lên kế hoạch cho toàn bộ sự việc chỉ để trả thù cơ quan thuế. Sau một năm trôi qua, giáo sư lịch sử Mark trong lớp nói về vụ tấn công khủng bố này, nhưng anh ấy nghĩ bởi vì trong cuộc phỏng vấn sau sự kiện đó, anh ấy đã tìm thấy một người biết Dean. Ấn tượng của tôi về anh ấy là anh ấy rất thân thiện. Anh ta trông không giống một người có thể làm được điều đó chút nào. Kỳ lạ hơn nữa là 2 tuần trước sự việc đó, Dean vừa được tăng lương ở nơi làm việc. Nó không giống như đang trên bờ vực sụp đổ, bị kích thích bởi điều gì đó. Mark nghĩ đằng sau toàn bộ sự việc phải có một lớp sự thật chưa biết. Tình dục khiến Mark đáng nghi ngờ. Gedu, vợ Mark là chuyên gia chống khủng bố của FDA. Nhưng vợ ông nhiều năm trước, nhưng vì thông tin sai, vô tình hy sinh khi đang thực hiện nhiệm vụ. Điều này khiến Mark chán nản một thời gian, không thích giao tiếp với người khác. Một ngày nọ khi Mark đi làm về, tìm thấy một cậu bé đầy máu. Mark ngay lập tức đưa cậu bé đến bệnh viện để cấp cứu. Cha mẹ cậu bé đã đến, chỉ có Mark biết, bố mẹ cậu bé, anh ấy là con của gia đình người hàng xóm mới chuyển đến Andy. Nhờ sự giải cứu kịp thời của Mark, cậu bé đã cứu mạng mình. Ngay sau đó, Mark được hàng xóm Andy mời. Mark dẫn theo bạn gái hiện tại Loser và con trai đến dự tiệc sinh nhật của chàng trai. Hóa ra là sau khi vợ Mark bỏ đi, Loser làm trợ giảng cho Mark, hai người đã đến với nhau. Nó ở đây, Mark biết rằng Andy là một kiến trúc sư. Anh ấy đang thiết kế bản vẽ trong một trung tâm mua sắm và cậu bé lúc đó đầy máu. Tất cả là do tôi đã tự nổ tung mình khi chơi pháo. Con trai của Mark có vẻ thích người hàng xóm mới của mình. Vì vậy, hai gia đình bắt đầu di chuyển thường xuyên. Con trai Andy cũng mời con trai Mark gia nhập đội hướng đạo sinh của riêng mình. Mối quan hệ giữa hai gia đình ngày càng tốt đẹp cho đến một ngày kế tòa nhà, khi Mark tò mò kéo nó sang một bên để nhìn, nhưng Andy ngay lập tức ngăn anh lại. Andy nói với anh ấy đây là bản vẽ của một trung tâm mua sắm, cần phải giữ bí mật, nhưng Mark chăm chú đã phát hiện ra đây hoàn toàn không phải là bản vẽ thiết kế của một trung tâm mua sắm. Về điều nhỏ nhặt này là Mark rất tò mò. Lúc đầu anh ấy nghĩ mình đang nghi ngờ, không để tâm đến nó, nhưng cho đến khi anh phát hiện ra một điều kỳ lạ khác, gửi một bản tới bữa tiệc kỷ niệm trường của Andy được Mark vô tình đặt ở đây. Khi Mark đưa lá thư cho Andy khẳng định rằng anh ấy không theo học trường đó. Anh ấy cho rằng nhà trường đã phạm sai lầm, tôi chỉ có cùng tên với người đó. Nhưng sau đó khi Mark nhặt lá thư từ hộp thư lên, Andy dường như không quan tâm chút nào đến lá thư được. Cứ như thể những lá thư này không hề gửi cho anh ấy vậy. Mark phát hiện qua điều tra, Andy khác trong lá thư gửi nhầm quê hương. Anh ấy thực sự đã gặp người hàng xóm Andy đến từ cùng một thị trấn. Điều này khiến Mark càng khó tin hơn. Nhưng Loser nghi ngờ những gì anh ấy nói. Anh nghĩ đó chỉ là sự trùng hợp. Chỉ là Mark đang suy nghĩ quá nhiều mà nhưng bằng trực giác Mark đã cảm nhận được mọi chuyện chắc chắn không đơn giản như vậy. Vậy là Mark đã vượt qua cuộc điều tra. Trường đại học nơi Andy hàng xóm của tôi theo học. Anh ngạc nhiên khi tìm thấy hóa ra người hàng xóm mới của tôi không hề tên là Andy, nhưng tên anh ấy là William và một Andy khác ở cùng thị trấn với anh ấy. Đã 1 năm rồi, chết trong một tai nạn săn bắn hoang dã. Sau cái chết của Andy, William đổi tên thành tên của mình vào ngày hôm sau. Tại sao anh ấy lại đổi tên và cứu Andy sau khi anh qua đời? Điều này càng khiến Mark cảm thấy kỳ lạ hơn. Để điều tra sự thật của vụ việc, Mark muốn vợ anh ấy, đồng nghiệp cũ Hage, hãy đi điều tra danh tính của người hàng xóm Andy của Mark. Nhưng anh Hà không muốn, vì phỏng đoán vô căn cứ của Mark. Điều tra riêng và mất việc. Bất lực, Mark chỉ có thể tự mình tìm kiếm bằng chứng. Khi vợ chồng Andy không có ở nhà, Mark giả vờ quên chìa khóa. Anh ấy đến nhà Andy để mượn điện thoại. Hai cô gái nhà Andy cũng không nghĩ nhiều về chuyện đó. Cứ để Mark vào, Mark ngay lập tức đến phòng làm việc của Andy, giả vờ đang nghe điện thoại. Tôi đang tìm ai đó, manh mối về và một bức vẽ trên bàn. Mark đã nghĩ đến điều gì? Sau khi mở, nhưng đó không phải là bản thiết kế mà tôi đã thấy trước đây. Lúc này, bức chân dung trên tường đã trở nên đã thu hút được sự chú ý của Mark thành công. Khi Mark cố đưa bản thiết kế vào bên trong, không mong đợi, vợ của Andy bất ngờ xuất hiện phía sau anh. Mark nhanh chóng giả vờ rằng bức chân dung bị dơ. Tôi đang tự mình thiết lập nó. Vợ Andy vẫn nhiệt tình như ngày nào, dường như không tìm thấy gì. Cảm thấy tội lỗi, Mark nhanh chóng rời khỏi đây. Mark cố chấp vẫn không thể bỏ qua chuyện này. Anh bắt đầu điều tra những chuyện trong quá khứ của Andy thông qua các báo cáo trên một tờ báo. Andy, 18 tuổi, sử dụng bom tấn công văn phòng quản lý đất đai địa phương. Điều này khiến Mark nghi ngờ Andy có lẽ là một kẻ khủng bố. Nhưng không ai ngờ tới lúc này Andy thật sự đã xuất hiện ở phía sau anh, định rằng anh ấy tình cờ đi ngang qua hay đến thăm Mark. Nhưng cả hai đều biết rất rõ điều này. Mark trở về nhà ngày hôm đó, không cho con tham gia các hoạt động hướng đạo, bởi vì anh ấy không muốn con mình và gia đình của một kẻ khủng bố có thể cùng nhau tham gia. Ảo tưởng bị ngược đãi của Mark. Điều này khiến bạn gái tôi Loza rất bối rối. Anh ấy nghĩ Mark gần đây đang nghi ngờ, đã rơi vào trạng thái choáng váng. Hai người đã cãi nhau vì chuyện này, chia tay vì những điều kiện tồi tệ. Andy tìm thấy Mark vào ngày hôm sau, bởi vì Andy đã nhận thấy điều đó. Mark đang điều tra chính mình. Anh ấy rất không hài lòng với cách cư xử của Mark. Anh kể về quá khứ bi thảm của mình. Hóa ra Andy lớn lên ở một trang trại. Ông và cha ông ban đầu sở hữu một mảnh đất, kiếm sống bằng nghề trồng trọt, nhưng chính quyền địa phương lại tìm ra một lý do ngẫu nhiên. Ông đã tước đoạt đất đai của chính mình. Kết quả là gia đình Andy không có đủ thu nhập trả hết các khoản nợ trước đây. Cha của Andy phát hiện ra cuộc sống còn tồi tệ hơn trước khi chết, thế là anh chọn cách tự sát, giả vờ như một tai nạn. Vì thế, duy trì sự sống. Khi đó Andy hoàn toàn không thể chấp nhận kết quả như vậy. Vì thế, vấn đề này, sau này anh cũng bị trừng phạt, và Mark đã nói với anh ấy về việc đổi tên. Andy cũng đã đưa ra câu trả lời. Hóa ra anh ấy đã như vậy trước khi đổi tên. Bản thân tôi cũng là bạn với một Andy khác. Anh ấy làm điều này chỉ để tưởng nhớ bạn bè của tôi, để con bạn không bị ảnh hưởng, vì không ai nghĩ đến con mình. Khi đọc những dòng tít trên báo mạng, đọc về quá khứ đau thương của cha tôi, bây giờ anh chỉ muốn sống một cuộc sống bình thường. Thấy Andy nói chuyện rất chân thành, Mark nhận ra rằng có lẽ anh ấy thực sự đã suy nghĩ quá nhiều. Mark lo lắng đã đi đến hướng đạo sinh.
Nhưng bạn gái của Mark lại ở bãi đậu xe ngầm, tình cờ gặp Andy. Đúng lúc anh muốn bước lên chào hỏi, không ngờ Andy lại mang theo một chiếc vali bí ẩn. Bạn đang giao dịch gì với ai đó? Tôi thấy anh ấy rời khỏi đây trên một chiếc xe khác. Những nghi ngờ trước đây của Mark chỉ giới hạn ở bản thân Roger. Nhìn thấy thứ này, điều này hẳn đã khiến Roger bắt đầu nghi ngờ. Tôi thực sự đã đổ lỗi sai cho Mark sao? Vì vậy để tìm ra sự thật của vấn đề, Roger bí mật đi theo Andy trong xe của cô ấy. Tôi thấy Andy đến một công ty vận tải. Anh ấy đang nói chuyện với một nhân viên mặc đồng phục. Hộp vận chuyển bí mật. Điều này khiến Roger suy nghĩ sự nghi ngờ của Mark có lẽ là đúng. Vì vậy anh ấy đã nhanh chóng rời khỏi đây trước. Hành sáu rình rập của Roger có vẻ như họ đã phát hiện ra nó rồi. Roger lái xe đến bốt điện thoại của trung tâm mua sắm gần đó, hãy sẵn sàng gọi cho Mark. Nhưng Mark không có nhà. Roger phải để lại lời nhắn cho Mark, nói cho anh ấy biết anh ấy đã khám phá ra điều gì. Không ai ngờ tới. Sau đó anh thấy vợ của Andy xuất hiện phía sau anh. Cả hai đưa ra những tuyên bố đến đây mua sắm mọi lúc và Mark sau giờ làm việc. Nhưng tôi đã thấy một vụ tai nạn trên TV. Một chiếc ô tô đâm xuyên qua lan can bảo vệ, chủ xe bất ngờ tử vong. Biển số xe khiến Mark chết lặng. Vì đây là xe của bạn gái tôi. Không thể tin chuyện này lại xảy ra. May mắn thay, vợ chồng Andy, hàng xóm của Mark đã đưa anh ấy trở lại. Anh nghĩ đó chỉ là một tai nạn. Nhưng cho đến khi đồng nghiệp của vợ Mark, đặc vụ Hage đã tìm thấy anh ấy và anh Ha đã đề cập trên điện thoại. Có lần tôi để lại tin nhắn cho Mark đang tìm anh ấy, nhưng anh không gọi lại. Vì vậy anh Ha đã gọi điện và hỏi chuyện gì đang xảy ra. Anh Ha đã nói gì? Vì chính anh ấy cũng nhìn vào điện thoại ở nhà, không ai để lại tin nhắn cho anh ấy cả. Mark cảnh giác mở rèm và nhìn ra ngoài. Tôi chỉ thấy một người đàn ông mặc đồng phục. Tôi đang loay hoay với sợi cáp mạng trước cửa nhà. Mark nhận ra rằng có ai đó bên ngoài đang theo dõi anh ấy. Thế là anh vội vàng chạy trốn vào chiếc ô tô đóng kín. Mark nhờ anh Ha nhanh chóng kiểm tra số điện thoại nhà và người hàng xóm Andy, bởi vì anh ấy nghi ngờ anh Ha chắc chắn là người duy nhất để lại tin nhắn cho anh vào thời điểm đó. Mark trông lo lắng, hãy để anh Ha nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Vì thế tôi quyết định giúp anh ấy điều tra. Mark chọn cách chủ động, đã đi tìm bằng chứng. Anh nghi ngờ điều đó liên quan đến vụ đánh bom tòa nhà Roosevelt năm đó. Thế là anh ấy đã đến. Khi đó cảnh sát đã xác định gia đình Dean là thủ phạm thực sự. Mark đã tìm thấy bố của Dean, hiểu rõ sự thật của vấn đề. Bố của Dean nghĩ không đời nào anh ấy có thể làm được điều đó, vì Dean rất yêu trẻ con. Tòa nhà phát nổ lại là nhà trẻ. Ngày đó, cha của Dean chắc chắn con trai ông sẽ không bao giờ làm điều gì tổn thương một đứa trẻ. Anh ấy đã làm nhiều việc cho anh ấy. Anh ấy đã tài trợ cho các chàng trai từ nơi trú ẩn của thành phố. Khám phá quân đội. Anh ấy đã huấn luyện các chàng trai bóng đá khi anh ấy có thời gian. Khi cha của Dean nhắc đến hướng đạo sinh, điều này làm Mark đã nghĩ tới điều gì đó. Bố của Dean đưa con trai đi chơi, chụp ảnh cùng các em ấy, kiểm tra với Mark. Con của Andy xuất hiện trong đó. Hãy để Mark chết lặng trực tiếp. Chỉ sau đó Mark mới biết về vụ đánh bom. Andy chắc chắn có liên quan. Tại thời điểm này, Mark đều tham gia hướng đạo sinh. Mark nhận ra có điều gì đó không ổn. Chúng tôi lái xe đến địa điểm tổ chức sự kiện càng sớm. Nhưng khi anh ấy tới đó, người phụ trách nói với Mark, đã có người đón anh ấy rồi. Anh ấy rời đi cùng con trai của Andy. Khi Mark tức giận chạy đến nhà hàng xóm Andy, khi hỏi con trai ông ở đâu. Lúc này, Andy cuối cùng cũng đưa thẻ của mình ra. Andy đe dọa Mark cùng với con trai anh ta, hãy để Mark làm hàng xóm không biết gì. Họ sẽ trả lại con của Mark trong vài ngày tới. Nếu Mark không làm điều đó, con anh sẽ như tai nạn đó. Cái chết trong rừng của Andy. Vào cuối trò chơi, Mark nhận ra Andy được thay tên hoàn toàn không phải là một cái chết ngẫu nhiên, nhưng anh ta đã bị sát hại. Những người đến nhà Andy dự tiệc, họ đều là người của họ. Vì sự an toàn của con bạn, Mark không dám gọi cảnh sát. Ngày hôm sau, anh đã Andy trên điện thoại. Sau khi điều tra, anh không tìm thấy điều gì khả nghi. Nhưng bây giờ Mark không muốn nói chuyện với Black về vấn đề này chút nào, bởi vì có một nhóm người xung quanh đang theo dõi anh ấy. Anh không muốn mất đi mạng sống của con mình vì điều này. Mark chỉ có thể thừa nhận rằng mình đã phạm sai lầm. Điều này khiến anh Ha rất không nói nên lời. Nhưng anh Ha vẫn nói với Mark. Hồ sơ điện thoại tôi tìm thấy, trong thời gian Roger bị tai nạn, anh ấy có tổng cộng 2 cuộc điện thoại. Cuộc gọi đầu tiên là do chính anh Ha, cuộc gọi còn lại là từ một kỳ đến ốc siêu thị. Và siêu thị tình cờ lại cách xa bạn gái nơi xảy ra tai nạn của Roger. Rất gần. Nhưng bây giờ tôi đang bị theo dõi, anh ấy không dám nói với anh Ha chút nào, không chịu ngồi yên chờ chết. Mark thuê ô tô. Khi trời vẫn còn tối và không bị theo dõi, anh ấy lái một chiếc xe thuê đã đến bốt điện thoại của siêu thị đó. Và đây, một chiếc xe tải vận chuyển nhanh chóng thu hút sự chú ý của Mark. Mark tìm thấy. Và một người đàn ông đeo kính râm cũng xuất hiện trong bức ảnh bao xì cốt đó. Điều này khiến Mark nhận ra họ đang lên kế hoạch tấn công khủng bố. Chiếc hộp chính xác là thuốc nổ họ mang theo. Vì vậy anh ta đã bí mật đi theo chiếc xe vận tải và rời đi. Trong khi chờ đèn giao thông ở ngã tư giao thông, Mark nhìn thấy một cậu bé qua cửa sổ phía sau. Đó là con tôi. Mark hào hứng hét lên tên con trai anh ấy. Nhưng những người trong xe dường như đã chú ý đến Mark. Xe tải vận chuyển để thoát khỏi Mark, lái xe vào ngõ nhỏ. Lúc này Mark đang đuổi theo. Không ngờ lúc này lại có một chiếc xe khác bất ngờ lao tới, dừng lại. Và chính Andy là người đang lái xe. Andy tóm lấy Mark, kéo nó vào nhà kho bỏ hoang bên cạnh. Sau đó ông nói với các cộng sự của mình, Mark, hãy để họ tiếp tục với nó. Hành sáu rình rập của Mark khiến Andy rất tức giận. Anh ta vừa đánh Mark rất mạnh. Andy dọa sẽ bắt các con của Mark phải trả giá. Sau khi nghe điều này, Mark bộc phát sức mạnh đáng kinh ngạc. Anh ta ngay lập tức lùi lại và ném Andy xuống đất. Mark cũng đứng dậy và đánh Andy rất mạnh. Anh nhặt chiếc bộ đàm dưới đất lên, đe dọa Andy từ bỏ kế hoạch này. Nhưng Andy không hề nghe, chỉ cần đập cái máy liên lạc xuống đất. Họ đã gửi vợ của bạn đến cái chết đau đớn, mà cần chắc chắn bạn sẽ không tiếc khi thấy họ ra đi. Lời nói của Andy khiến Mark nhận ra, mục tiêu của họ lần này đó là tòa nhà liên bang nơi anh Ha ở. Mark chỉ có thể lái xe dừng lại. Trong lúc vội vã tới, Mark gọi là anh Dan. Anh ta nói với anh ta rằng có một quả bom trên xe tải vận chuyển. Nhưng anh da đen bối rối, tôi không biết chuyện gì đang xảy ra với Mark. Khi Mark đến đó, ông đã tìm thấy xe tải vận chuyển màu trắng đã tiến vào bãi đỗ xe ngầm. Tại thời điểm này Mark muốn bắt kịp, nhưng anh ta đã bị thám tử canh gác chặn lại vì xe của anh ấy không có giấy phép nhập khẩu. Nhưng bây giờ đã quá muộn để giải thích. Nó xông vào, thám tử canh gác muốn bắn Mark. May mắn thay, anh Ha đã ngăn họ kịp thời. Lúc này Mark đang phát điên lao tới chiếc xe tải vận chuyển màu trắng. Anh Ha dẫn đầu một nhóm đặc vụ chặn Mark ở tầng hầm. Mark hét to rằng có bom trong xe, nhưng các thám tử đều bối rối. Tôi không biết Mark đang làm gì. Khi tài xế phương tiện vận tải bước xuống, Mark phát hiện ra rằng đó không phải là người anh đang theo dõi. Đại lý mở xe vận chuyển, phát hiện bên trong không có gì. Lúc này Mark chết lặng.
Cái quái gì vậy? Mọi chuyện đều rõ ràng, những người được ủy quyền ở đây. Tất cả chúng ta đều được phép ở đây. Tất cả mọi người ngoại trừ bạn. Những gì anh Hàn nói khiến Mark chợt nhận ra, lúc này anh mới nhận ra mình đã bị lừa. Mark nhanh chóng chạy về phía chiếc xe màu đỏ mà anh ấy đã lái. Khi Mark mở cốp xe này, số lượng lớn bom C4 xuất hiện bên trong. Khi nhấn nút điều khiển từ xa bên ngoài, toàn bộ tòa nhà liên bang sụp đổ do vụ nổ. Vụ nổ gây ra nhiều thương vong. Mark cũng nhận được hộp cơm trưa vì lý do này. Chỉ trong vài ngày, bức ảnh của Mark đã gây chú ý. Một sĩ quan cảnh sát lên kế hoạch đánh bom, đó là Mark, giáo sư lịch sử trường đại học, và động lực của nó hy sinh vì lỗi tình báo của FBI. Điều này khiến Mark làm điều này một cách bất chấp. Mark và Dean nhưng lại trở thành vật tế thần vô tội. Cuối cùng, con trai Mark được người thân nhận nuôi, và Andy đang bán căn nhà của mình.